Xin kính chào quý vị và các bạn. Rất vui khi được gặp lại quý vị và các bạn trên kênh Báo Việt TV, kênh cập nhật liên tục những tin tức an ninh, thời sự đáng chú ý trong nước và quốc tế. Cùng với đó là diễn biến mới nhất tình hình dịch bệnh Covid-19. Ngay sau đây, xin mời quý vị và các bạn đến với bản tin cập nhật trong ngày được dư luận và xã hội quan tâm mà biên tập viên chúng tôi vừa tổng hợp. Thế giới hậu Covid-19 cần những thay đổi mang tính hệ thống. Quốc gia tiêm chủng hàng đầu hủy kế hoạch thẻ xanh Covid-19. Triều Tiên thử tên lửa hành trình có thể gắn đầu đạn hạt nhân, Mỹ và Nhật phản ứng. Và sau đây là nội dung chi tiết. Theo giáo sư Tony Miner trong bài phát biểu mới đây trên tạp chí Foreign Affairs, cựu giám đốc cơ quan phát triển quốc tế Mỹ, tiến sĩ Ray Shah cũng cho rằng điều cần thiết lúc này là các nước trên thế giới hay chí ít là những cường quốc có tầm ảnh hưởng nên ngồi lại với nhau và đề ra một cơ sở mới nhằm xác lập trật tự thế giới mới đủ sức giải quyết những vấn đề nói trên. Một hiến chương Covid-19. Hiến chương phải đảm bảo gồm các nội dung thực tế có thể thực hiện được nhằm từng bước đưa thế giới vào trạng thái bình thường mới và đảm bảo những nguồn lực quốc tế sẽ luôn sẵn sàng một khi xảy ra khủng hoảng toàn cầu. Thứ nhất, các nước phát triển đồng ý trích mỗi năm một số tiền bằng 1% GDP của mình cho viện trợ quốc tế, qua đó giúp tăng cường nguồn tiền thêm khoảng 100 tỷ đô. Cam kết này sẽ giúp đảm bảo ngay khi có nhiều quốc gia đột nhiên rút viện trợ, lúc đó khủng hoảng thì vẫn còn đủ nguồn tiền để hỗ trợ các khu vực khó khăn. Khi không có khủng hoảng thì số tiền này sẽ được dùng để giải quyết các vấn đề chung của thế giới như diễn biến khí hậu. Thứ hai, các nước đang phát triển phải cam kết có trách nhiệm với số tiền được viện trợ, chỉ sử dụng cho những mục tiêu cần thiết như mua thêm vaccine ngừa Covid-19 và tái thiết kinh tế theo hướng hòa nhập chung với nền kinh tế mới toàn cầu. Số tiền viện trợ cũng đều được dùng để cải thiện các chính sách an sinh xã hội, hỗ trợ các nhóm yếu thế vượt qua khó khăn sau đại dịch. Thứ ba, các thiết chế quốc tế, nhất là các thiết chế tài chính như WFP hay Quỹ tiền tệ quốc tế IMF cần hoạt động mạnh mẽ theo đúng chức năng của mình. Những bên này phải tăng cường hơn nữa các gói vay ưu đãi cho các nước phát triển và tích cực tìm cách mở rộng nguồn tiền cho vay thông qua các kênh tư nhân lẫn chính phủ. Thứ tư, lãnh đạo doanh nghiệp tư nhân và tổ chức từ thiện nhân đạo cần cam kết hợp tác chặt chẽ với các chính phủ trong nỗ lực tăng cường phủ Covid toàn cầu và tái thiết nền kinh tế theo hướng bền vững. Việc hợp tác hiệu quả hai khối công tư sẽ mở ra nhiều tiềm năng mới trong phát triển khoa học, công nghệ và đảm bảo những tiến bộ đó sẽ quay lại hỗ trợ cuộc sống cho những nhóm yếu thế. Thẻ xanh Covid-19 là cần thiết trong tình hình dịch bệnh hiện nay khi tỷ lệ tiêm vaccine ở Anh tương đối cao. Chúng tôi đã cân nhắc kỹ lưỡng và tôi mừng thông báo rằng chúng tôi sẽ không tiếp tục các kế hoạch liên quan đến thẻ xanh Covid-19. Ông Javid nói, chúng tôi sẽ coi đây là kế hoạch dự phòng tiềm năng. Bộ trưởng Y tế Anh nói ý tưởng về việc xuất trình giấy tờ chứng minh tiêm chủng tại các địa điểm giải trí và những nơi đông người khiến ông cảm thấy không thoải mái. Một số người phản đối gọi việc này là hành vi quyền tự do dân sự. Tôi chưa bao giờ thích việc yêu cầu mọi người phải xuất trình giấy tờ hay bất cứ thứ gì đó để thực hiện những hành động hàng ngày, ông David nói. Nói về khả năng Anh sẽ thúc đẩy tiêm chủng cho nhóm 12 đến 15, ông David nói, chúng tôi đang nghiên cứu khả năng này, tôi chưa đưa ra quyết định cuối cùng. Anh là một trong những quốc gia tiêm chủng hàng đầu thế giới hiện nay. Tính đến ngày mùng 10 tháng 9, Anh đã tiêm đầy đủ vaccine cho 43 triệu người, tương đương 80% người trên 16 tuổi. Hiện nay, Anh sử dụng 4 loại vaccine trong tiêm chủng. Triều Tiên thử tên lửa hành trình có thể gắn đầu đạn hạt nhân, Mỹ và Nhật phản ứng. Quân đội Mỹ nói đang theo dõi sát tình hình sau khi Triều Tiên phóng tên lửa hành trình chiến lược sau khi Nhật Bản đã lên tiếng bày tỏ quan ngại. Triều Tiên ngày 13 tháng 9 thông báo đã thử nghiệm thành công tên lửa hành trình tầm xa mới, bay xa 1.500 km trước khi đánh trúng mục tiêu giả định trên biển. Vài giờ sau khi Triều Tiên phóng tên lửa, Lầu Năm Góc nói đã nhận được thông cáo về việc Triều Tiên phóng tên lửa hành trình. Hoạt động này nhằm nhấn mạnh mục tiêu phát triển chương trình quân sự của Triều Tiên, cũng như cho thấy mối đe dọa nhằm vào các nước láng giềng, cộng đồng quốc tế. Bộ Tư lệnh Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương, Chánh văn phòng nội các Nhật Bản cho biết Tokyo lo ngại trước thông tin Bình Nhưỡng thử thành công tên lửa hành trình tầm xa. Ông Kato nhấn mạnh Nhật Bản sẽ phối hợp chặt chẽ với Mỹ và Hàn Quốc để theo dõi các diễn biến tiếp theo. Triều Tiên gọi tên lửa hành trình mới phóng thử thành công là vũ khí chiến lược có ý nghĩa quan trọng. Tên lửa bay theo quỹ đạo hình bầu dục trên lãnh hải Triều Tiên, sau đó đánh trúng mục tiêu cách 1.500 km. Tờ Jodo Simo, cơ quan ngôn luận của Đảng Lao động Triều Tiên, đang đăng tải tên lửa được đặt trên khung gầm xe tải với 5 ống phóng.
Vụ tên lửa là dấu hiệu mới nhất cho thấy Triều Tiên tiếp tục mở rộng năng lực quân sự khi đàm phán chấm dứt phát triển tên lửa đạn đạo phi hạt nhân với Mỹ bị đình trệ từ năm 2019. Lệnh trừng phạt mà Liên Hợp Quốc áp đặt với Triều Tiên không cấm được nước này phát triển tên lửa hành trình. Khác với tên lửa đạn đạo, tên lửa hành trình có khả năng thay đổi mục tiêu trên đường bay, thường có quỹ đạo thấp, có khả năng vượt qua hệ thống phòng không đối phương. Cho đến nay, có 7 quốc gia trên thế giới phát triển thành công tên lửa hành trình trang bị đầu đạn hạt nhân gồm Mỹ, Trung Quốc, Nga, Pháp, Ấn Độ, Israel và Palestine. Những thông tin trên đây cũng đã kết thúc bản tin của Báo Việt TV. Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi. Chúc quý vị luôn mạnh khỏe, bình an. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo.